Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Đăng Khoa Channel, và hôm nay mình sẽ hướng dẫn với bạn làm kem kẹo rau. Đầu tiên chúng ta sẽ cần một cái kem bé màu trắng và một lượng nước. Sau đó là nước rửa chén. Nước rửa chén thì màu gì mình các bạn. Đầu tiên mình sẽ cho một ít kem đánh răng vào thổ. Đây, mình đã cho vào và mình sẽ khuấy thật đều nhé các bạn. Các bạn nhìn thấy nha. Sẽ khuấy rất đều. Các bạn khuấy và làm sao để cho nó lên bọt càng nhiều càng tốt nha. Do mình quay nên các bạn hơi khó thấy xíu không có. Đó, các bạn quấy làm sao cho bọt nhiều lên nha. Các bạn quấy thật nhiều và thật lâu. Nếu các bạn bỏ ít thì khoảng 5 phút, nhưng có điều là các bạn phải quấy thật mạnh. Khuấy thế nào mà các bạn thấy mà nó hơi đặc với sệt sệt và hơi trắng và sẽ ra kem kẹo rau. Cái này dùng làm slam hoặc là squishy tự làm nha các bạn. Làm cái này rất dễ tiện lợi, chúng mình khỏi cần đi mua kem kẹo rau cho đỡ tiền, gọi là tiết kiệm. Các bạn nhìn nào, mình làm đã lên nhiều bong bóng và rất là sệt. Tại vì cái này mình đã làm thử rồi nên quấy nhanh nên nó sệt. Thường nó sẽ đông từng cục như các bạn đang thấy. Các bạn cứ quấy để cho bọt nó đánh thật nhiều và thật mạnh, bọt nó sẽ lên. Đây, thế này là đã xong rồi. Các bạn xem nha. Các bạn có thấy nó màu trắng không? Tại vì cái mũ màu trắng nên các bạn sẽ nhìn hơi khó đó. Các bạn nhìn thấy màu trắng nha. Đấy. Như vậy là đã hoàn thành kem kẹo rau. Chúc các bạn làm thành công nha. Video đến đây để kết thúc. Xin chào các bạn.